quay thằng quay vào hóm không con nè đây không bột đây bây giờ có hòm chưa một lọ hết đây bây giờ có hòm thích phần sắc phần nào bị dùng không bột bây giờ phần nào dùng nha hòm đây bang phôn này bang thom chết rò miền ha bang phôn miền đây thay sực chơi bạn ngày này cũng một cái sai bạn ngày này cái film nhọt thằng bơ mùi sạch rượu hay là cái sao bé bạn nên thằng mình đây đây chỉ cứ mốc thì cream lần bằng tâm à thật tốt đấy có vậy ngoài mà ôm luôn đất chốt sao với tớ con chả tức tram kia cream tôm tốt tức ăn được rồi ăn được vào hỗ rồi strong lên sao đây
ยังกะสมสู้ยังบางคนเนี่ยบางคนต้นติยังกะโจเราจะนักตักบางคนเนี่ยกะโจไปไกลสระดงยังแต่สามสู้ยังไปเราจะกัดเอาไปค่อยๆติดเนี่ยปัดแมงกระต่ายบางคนเลยปัดเทียนตับสาโกนหนา Covid Sam số này hình tình trong dù mà có thể chẳng phát lại chẳng phát cho đây những nhọn chẳng phát những rào cả chẳng phát trả nó bằng con này hai đây chỉ cực bốc là cái tuốt đây bằng không này cho đây ra đây bi chanh co so achrup dương mà phone này achrup bay tròn trai xóm hay là khi chụp bò về chỗ này sập mà phone này nhóm trong bò dương vật chất nồng mây tâm lên mọi người Phương rất tôi mình chi như thế này lúc anh men mà Phương
มันละทำเขาไม่ได้เนี่ยงานนี้จะมายอมรับเปิ้ลงานไม่ได้บอกว่ายังพูดยังปีเนี่ยซ้อมมาเรียบเลยยังซ้อมออกก็บายบาย